chú chó phiêu lưu, chuẩn bị bước vào một thế giới mới. Qua cánh cổng không gian, Mark bước vào khu rừng kỳ diệu, nơi mọi thứ đều phát sáng và đầy màu sắc. Trong rừng, Mark đã gặp sinh vật giống rồng nhỏ, nhưng có cánh bướm. Mark và sinh vật mới bay qua. Cánh đồng hoa biết nói, phát ra âm thanh và lời chào vui vẻ. Mark gặp nhóm sinh vật đa dạng, tất cả đang hợp tác, xây dựng một ngôi làng. Mark cùng các sinh vật chia sẻ câu chuyện và bữa ăn, tạo nên những kỷ niệm đẹp. Mark đã học tập được đoàn kết là sức mạnh. Còn bạn thì sao? Comment cho mình biết nhé. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những cuộc phiêu lưu thú vị khác của Mark nhé.